Bánh rồi đúng không? Cái cà rốt vừa là bánh rồi vừa các bạn trẻ chút cũng chạy rồi đấy hai bánh nữa ba nữa ba nữa từ cá lên mà làm nên vậy bạn đứng lên thấy bạn trẻ tôi này tiếp tục còn đến nhà thức nhậuตัวนี้mà rồi đấy